Xin chào mọi người, trong video ngày hôm nay thì Moon sẽ nói về những cái bước để có thể tự học phát âm tiếng Anh. Bạn đang theo dõi video này muốn là làm thế nào để có thể tự tin hơn khi giao tiếp tiếng Anh, có thể phát âm chuẩn hơn, có thể nói rõ ràng hơn, thì đây chắc chắn là video dành cho các bạn. Hãy dành thời gian để xem từ đầu đến cuối video nhé. Và cũng đừng quên comment ở bên dưới cho Moon biết xem là bạn có muốn tự học phát âm tiếng Anh không, hay là bạn có cảm thấy tự tin về phát âm tiếng Anh của bạn bây giờ không nhé. Cái đầu tiên các bạn cần phải làm đó là hãy tìm hiểu về bảng phiên âm tiếng Anh. Trong một cái video mình nói rất ngắn gọn về phát âm tiếng Anh là gì, thì mình cũng đã giải thích về những cái thành tố của phát âm tiếng Anh, và trong đó có bảng phiên âm tiếng Anh. Đây là cái điều đầu tiên các bạn cần phải nắm được. Vì sao? Bởi vì khi mà chúng ta học về phát âm, chúng ta muốn phát âm chuẩn từng từ thì chúng ta cần phải nghe được cái từ đấy nó gồm những cái âm gì. Và cái bảng phiên âm tiếng Anh nó là một cái rất là nhanh để chúng ta có thể liên hệ luôn. Khi chúng ta gặp một từ mới, chúng ta nghe mẫu đọc chúng ta vẫn không cảm nhận được nó là âm gì, thì cái bảng phiên âm tiếng Anh đấy, khi chúng ta học về hệ thống âm kèm với bảng phiên âm tiếng Anh thì chúng ta sẽ có thể hiểu được là từ đấy gồm những cái âm gì. Ví dụ như là từ này chẳng hạn, có thể là một từ mới với nhiều bạn, đúng không? Từ này các bạn nghe người ta đọc là picturesque. Các bạn nghe cảm thấy rằng nó rất là khó nghe, khó hiểu nó gồm âm gì. Thì lúc này cái phiên âm chính là cái rất là dễ dàng để các bạn có thể hiểu được. Nó bao gồm, nó giống như từ picture, nhưng mà trong âm chính của nó là ở âm tiết thứ 3 là resque, và âm k ở cuối, picturesque. Đó là như vậy, nên là cái phiên âm tiếng Anh nó rất là tốt. Moon đã có làm một cái video rất là ngắn gọn để nói về toàn bộ các âm trong tiếng Anh Mỹ. Các bạn có thể xem ở phía bên dưới phần mô tả của video nhé. Cái điều thứ hai mà các bạn phải nắm được về phát âm đó là về trọng âm và về nhịp điệu. Tất nhiên là trong cái video trước đây mình làm về phát âm tiếng Anh là gì, thì phát âm tiếng Anh có thể bao gồm về âm, về trọng âm, về ngữ điệu, về ngữ điệu nha, và nối âm rồi giảm âm. Tuy nhiên thì những cái phần như là nối âm, giảm âm hay là phần ngữ điệu nó cũng khá là quan trọng, nhưng mà nó chưa phải là phần căn bản nhất. Nếu như các bạn cần phải tự tìm hiểu về phát âm tiếng Anh một mức căn bản thì các bạn ít ra phải tìm hiểu được về cái bảng phiên âm như mình đã nói ở bước trên. Và thứ hai nữa là các bạn phải tìm hiểu về trọng âm và phần nhịp điệu. Như vậy trọng âm là gì, nhịp điệu là gì? Trọng âm có nghĩa là khi các bạn nói trong tiếng Anh có những cái từ nó gồm từ 2 âm tiết trở lên thì mình sẽ có một cái phần là phần nhấn, tức là mình sẽ đọc cho cái âm tiết được nhấn, gọi là trọng âm, to hơn, cao hơn hoặc dài hơn. Ví dụ mình đọc cái từ như là English, mình không nói là English mà mình đọc cái e nó to hơn, đúng không? English. Thì Moon cũng có một cái video hướng dẫn cách nhấn trọng âm rất là cụ thể, các bạn có thể tham khảo ở phần dưới, mình sẽ để ở trong cái phần mô tả của video. Tiếp theo nữa là các bạn cũng hiểu về cái phần nhịp điệu, có nghĩa là khi người bản xứ nói tiếng Anh thì họ không có nhấn vào từng từ, họ không có để thời gian cho từng từ là giống nhau, mà họ sẽ tập trung nhiều thời gian hơn cho những cái từ mà nó truyền đạt ý nghĩa của cái câu đó, người ta gọi là content words. You need to practice it, you need to harness it to get better and better at it. Ví dụ các bạn muốn nói là I want to improve my English to get a good job, thì các bạn sẽ không nói, người ta sẽ không đọc từng từ như vậy, trừ trường hợp là người ta đang ghi âm để cho những người học tiếng Anh đang học. Còn thông thường khi các bạn giao tiếp, người ta sẽ không nói chậm từng từ, mà người ta sẽ tập trung vào những từ quan trọng. Người ta không nói rằng là I want to improve my English to get a good job, mà họ sẽ nói là I want to improve my English to get a good job. Các bạn sẽ thấy những cái từ nổi lên là want, improve, English, get, good, job. Tức là khi mà mình nói tiếng Anh, mình sẽ phải tập trung vào những cái từ mà nó truyền đạt ý nghĩa của câu. Thì người bản xứ hoặc là người nói tiếng Anh khác, khi người ta nghe bạn nói tiếng Anh, người ta cũng sẽ tập trung vào những cái từ đấy. Cho nên là chúng ta nên tập một cái thói quen, đó là nói tập trung vào những cái từ mà nó có ý nghĩa quan trọng trong câu. Cái hồi đầu mà Moon mới tập cái này nó rất là khó đối với mình không quen, mà mình cứ quen nhấn vào từng từ. Mình hay đọc là I want to improve my English to get a good job, kiểu như vậy. Nhưng mà khi mà mình phải tập nói nhanh lên và nhấn vào những cái từ quan trọng thì mình thấy ban đầu nó rất là khó. Nó giống như kiểu các bạn phải tập hành một cái kỹ năng mới như là đi xe đạp. Nhưng mà sau dần thì nó thành một cái thói quen và nó sẽ dễ hơn rất là nhiều. I want to improve my English to get a good job. Bước tiếp theo đó là các bạn hãy nghe nhiều hơn. Thực ra bình thường các bạn sẽ nghĩ rằng là để học phát âm tiếng Anh thì các bạn chỉ cần cày cái gọi là IPA, là cái bảng phiên âm quốc tế, và cứ thế đọc chuẩn từng từ. Nhưng cách học này nó sẽ không hiệu quả về lâu dài. Các bạn sẽ cảm thấy rằng là học theo một cách rất là máy móc và không hiệu quả. Nhưng ngày xưa mình học tiếng Anh là mình học bắt đầu từ đôi tai. Có nghĩa là mình học phát âm, mình cũng học bảng phiên âm, mình cũng tìm hiểu về trọng âm, về nhịp điệu. Nhưng mà mình tập trung vào việc nghe thật nhiều trong quá trình mình học. Mình nghe, ví dụ như là mỗi khi mình gặp một cái từ mới thì mình sẽ nghe xem là từ đấy được phát âm như thế nào, bao gồm những âm gì. Mình nghe tiếng Anh mình cũng để ý xem là khi mà người bản xứ nói tiếng Anh thì hình như là họ tập trung vào những cái từ quan trọng trong câu. Mình để ý khi mà mình nghe lại những cái bài đó kèm theo transcript thì mình thấy là
gạch chân những cái từ mà họ nhấn. Đấy, thì mình cảm thấy là mình sẽ ngấm lâu hơn. Những cái từ mới đó mình cũng biết xem là trọng âm của nó nằm ở đâu. Thực ra thì để làm được đúng một từ có thể là gì? Không phải ở chỗ là các bạn sẽ ngồi các bạn chỉnh khẩu hình cho đến khi làm được, mà để làm đúng một từ ấy, các bạn cần phải tăng cái thời lượng các bạn nghe và cảm nhận âm của cái từ đấy lên. Các bạn để ý là các bé khi mà còn nhỏ thì có thể các bé không nói được từ mẹ ngay lập tức, các bé có thể nói là mama. Thế xong rồi thì bởi vì nghe cái từ này rất là nhiều từ mẹ bảo gọi mẹ đi, thì bé bắt đầu bắt me và chuyển dần sang mẹ. Tức là bé có sự nghe bắt đầu từ đầu vào và sự luyện tập rất nhiều lần cho đến khi bé đọc được thành công cái chữ đấy. Thì khi các bạn học phát âm tiếng Anh nó cũng hơi giống như là các bạn quay trở về cái thời kỳ đó thôi. Và cái phần cuối cùng mà các bạn cần phải làm đó chính là làm thật nhiều những cái bài tập bắt chước. Và mình có thể nói với mọi người, tâm sự thẳng với mọi người, đây là những cái dạng bài tập mà nó làm thay đổi tiếng Anh của mình. Khi mà mình mới tập những dạng bài này thì mình cảm thấy là rất là thích thú luôn. Tức là vừa thấy khó nhưng mà vừa thấy thích, bởi vì nó thật sự là nó hiệu quả. Cụ thể là gì? Có nghĩa là mình sẽ nghe một cái băng nói mẫu của người bản xứ, sau đó mình tập nói theo cái cách nói của họ. Và không phải là tập một cách mù quáng mà các bạn sẽ tập dựa trên sự phân tích. Mình lấy một ví dụ, các bạn có một câu như thế này, các bạn thấy người ta đọc là "Do you wanna join us?" Thì các bạn muốn bắt chước theo để nói theo để giống như cái người bản xứ đấy, để các bạn học được cái cách nói, học được cái nhạc điệu của ngôn ngữ đó, đúng không? Nhưng mà nếu như các bạn chỉ nói theo một cách gọi là không có kiến thức, các bạn "Do you wanna join us?" kiểu như vậy các bạn thấy nói không đúng. Nhưng nếu các bạn học về phát âm, các bạn hiểu, các bạn làm bài tập này thì chắc chắn nó sẽ hiệu quả. Thì các bạn sẽ phải đi đến cái bước là các bạn nghe để cảm nhận. Do you wanna join us? Dùng kiến thức phát âm của các bạn đã học để các bạn hiểu là người ta không nói là do you, người ta là do you, ngay kiểu do you. Không phải là want to, đọc thành wanna. Không phải là join us mà đọc là join us. Và không phải là do you wanna join us mà sẽ là đi lên giọng mà join us. Thì do you wanna join us? Và cái từ join là cái từ rất là rõ trong cái câu này, nó là cái từ chính của câu này. Và đây là một cái câu hỏi dạng yes no, người ta đi lên giọng ở cuối. Đấy, tức là mình nắm được cái kiến thức như vậy trong cái quá trình mình học, và mình bắt chước một cách có chủ đích, mình bắt chước một cách có kiến thức. Thì mình nói lại, mình sẽ có thể nói là do you wanna join us? Do you wanna join us? Tất nhiên là đây chỉ là một ví dụ thôi. Khi các bạn làm, các bạn có thể chọn ra một câu, 2 câu, 3 câu, 4 câu, 5 câu, thậm chí một đoạn dài hơn như thế. Nó tùy vào cái khả năng của mỗi người, cũng như là khi các bạn bắt đầu hay là các bạn đã tập bài tập này nhiều lần rồi. Nhưng nếu các bạn phân tích như vậy thì chắc chắn là nó sẽ rất là hiệu quả. Và bài tập này đã làm thay đổi tiếng Anh của Moon rất là nhiều. Đó là những cái chia sẻ cá nhân của mình dựa trên kinh nghiệm mà mình đã thực hành tiếng Anh từ rất lâu nay. Mình thấy nó vô cùng hiệu quả, và mọi người tại sao lại không thử, và nhớ comment cái cảm nhận của bạn về bài tập bắt chước cũng như là những cái cách mà Moon đã hướng dẫn trong video này ở bên dưới video để mình biết nhé. Chúc các bạn thành công và cảm ơn các bạn đã theo dõi video này.